Take your pretty outfit and go. Show yourself right out of my zone. Now before I lose my control. Grass is always greener, you know. So I used to stand in it, bro. Run back home to mama, let's go. Chơi bóng rổ xong với cơ thể tràn trề sinh lực như vậy, cậu ấy sẽ làm gì? Có thể cậu ấy đang chờ chị trong phòng tắm đó. Tới luôn đi.